Chào các bạn, chào mừng đến với kênh của chúng tôi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một chủ đề rất thú vị và sâu sắc, người không phải tập sống một cách lạnh lùng. Trong thế giới ngày nay, nơi mọi thứ diễn ra với tốc độ chóng mặt, sự bình tĩnh và điềm đạm lại càng trở nên quý giá hơn bao giờ hết. Nhưng liệu chúng ta có thể sống mà không để cảm xúc và hoàn cảnh chi phối? Hãy cùng khám phá những bài học quý giá từ triết lý cổ xưa, đặc biệt là triết lý của Lão Tử, để hiểu rõ hơn về cách mà sống lạnh lùng có thể giúp chúng ta trở nên khôn ngoan và thành công hơn trong cuộc sống. Cuộc sống hiện đại ngày nay, với những thay đổi chóng mặt và áp lực không ngừng, đôi khi khiến chúng ta cảm thấy như đang đứng trước một biển lớn đầy sóng gió. Nhưng liệu có cách nào để chúng ta bình tĩnh trước mọi thử thách? Có thể bạn đã nghe qua câu nói, người không phải tập sống một cách lạnh lùng. Nhưng lạnh lùng ở đây không phải là vô cảm, mà là sự điềm tĩnh, sự làm chủ bản thân trong mọi tình huống. Trong video này, chúng ta sẽ khám phá triết lý về sống lạnh lùng qua cái nhìn của các cao nhân, đặc biệt là những lời dạy từ Lão Tử, và các triết lý tương đồng từ những bậc thầy trong lịch sử Việt Nam. Lão Tử, một trong những triết gia vĩ đại của Trung Quốc, đã dạy rằng, đề vô vi nhi trị. Điều này có nghĩa là không làm gì mà vẫn đạt được kết quả tốt đẹp. Lão Tử không khuyến khích hành động thái quá hay phản ứng vội vàng. Thay vào đó, ông tin vào việc để mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên, như dòng nước chảy, mà không can thiệp quá mức. Sự điềm tĩnh, không nóng vội trong mọi tình huống, chính là hình thức sống lạnh lùng mà ông đề cập. Điều này không có nghĩa là thờ ơ, mà là cách sống hòa hợp với tự nhiên, không làm gì vượt ra ngoài khả năng của mình. Vậy, trong cuộc sống đầy bận rộn và căng thẳng ngày nay, chúng ta có thể áp dụng triết lý lạnh lùng này như thế nào? Có phải chúng ta nên đóng cửa trái tim mình và bỏ qua mọi cảm xúc? Không, lạnh lùng ở đây có nghĩa là sự điềm tĩnh và khả năng kiểm soát cảm xúc trong mọi tình huống. Dù có phải đối mặt với những thử thách hay áp lực lớn, người khôn ngoan biết cách duy trì sự bình tĩnh và không để cảm xúc chi phối hành động. Tại Việt Nam, chúng ta cũng có những bậc thầy dạy về sự điềm tĩnh và kiềm chế cảm xúc trong cuộc sống. Một trong số đó là Nguyễn Trãi, người đã viết những lời dạy quý giá trong cuốn Việt Quân Trung Tử và Ức Trai Thi Tập. Nguyễn Trãi đã chỉ ra rằng, trong mọi cuộc chiến, việc giữ vững tinh thần và làm chủ bản thân là yếu tố quyết định thắng lợi. Tương tự như Lão Tử, ông cũng nhấn mạnh rằng, khi đối diện với khó khăn, không nên vội vàng phản ứng mà hãy kiên nhẫn tìm ra giải pháp hợp lý. Lạnh lùng không có nghĩa là vô cảm hay thờ ơ với người khác. Ngược lại, chính sự điềm tĩnh và khả năng làm chủ cảm xúc giúp người khôn ngoan trở thành người có trách nhiệm và biết quan tâm đến người khác hơn. Khi không bị cảm xúc chi phối, bạn có thể suy nghĩ một cách rõ ràng và đưa ra những quyết định đúng đắn hơn. Điều này giúp bạn vừa duy trì được mối quan hệ tốt đẹp, vừa bảo vệ được sự bình yên trong tâm hồn mình. Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử có viết, đời không tranh là đỉnh cao của trí tuệ. Điều này có nghĩa là người khôn ngoan không tham gia vào những cuộc tranh luận vô nghĩa. Khi bạn giữ được sự tĩnh lặng trong lòng, bạn sẽ thấy rằng việc tranh cãi không giúp ích gì, mà chỉ tạo ra những căng thẳng không cần thiết. Thay vì phản ứng một cách nóng vội, người khôn sẽ lắng nghe và hành động một cách bình tĩnh, để đạt được kết quả tốt nhất. Sự bình tĩnh làm chủ cảm xúc. Một trong những yếu tố quan trọng trong triết lý lạnh lùng là khả năng làm chủ cảm xúc. Khi bạn không để cảm xúc lấn át lý trí, bạn có thể suy nghĩ một cách sáng suốt và có những hành động hợp lý. Điều này có thể giúp bạn vượt qua những tình huống căng thẳng và giữ được sự bình yên trong tâm hồn. Beethoven, nhà soạn nhạc vĩ đại, là một tấm gương về việc giữ bình tĩnh và kiên nhẫn trong những hoàn cảnh khó khăn. Mặc dù bị điếc khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp, ông không bỏ cuộc mà tiếp tục sáng tác nhạc. Chính sự kiên cường và bình tĩnh đã giúp ông tạo ra những tác phẩm âm nhạc vĩ đại, có ảnh hưởng lâu dài đến nền âm nhạc thế giới. Sự quan trọng của sự tĩnh lặng trong quyết định. Khi bạn đứng trước những quyết định quan trọng, đừng vội vàng đưa ra kết luận. Sự tĩnh lặng trong tâm trí sẽ giúp bạn nhìn nhận mọi vấn đề một cách khách quan hơn, từ đó đưa ra quyết định đúng đắn. Điều này không chỉ giúp bạn giảm thiểu sai lầm, mà còn giúp bạn giữ được sự bình tĩnh trong những tình huống đầy thử thách. Lão Tử và khái niệm đạo. Khái niệm đạo trong triết lý Lão Tử có thể hiểu là con đường tự nhiên mà con người nên đi theo. Không làm gì quá mức, không can thiệp quá nhiều vào tự nhiên, mà sống hòa hợp với vũ trụ và cuộc sống xung quanh. Người khôn không cần phải làm quá nhiều, mà chỉ cần sống đúng với bản chất của mình và để mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên. Triết lý từ bi và lòng khoan dung của Đức Phật. Cũng giống như Lão Tử, Đức Phật trong Phật giáo đã dạy rằng,
Lòng từ bi và sự khoan dung là điều quan trọng để đạt được sự an yên trong tâm hồn. Tuy nhiên, lòng từ bi không có nghĩa là phải nhún nhường trước mọi điều sai trái, mà là biết cách giữ vững sự bình tĩnh và kiên nhẫn trong mọi hoàn cảnh. Sự điềm tĩnh làm giảm căng thẳng. Sự điềm tĩnh không chỉ giúp chúng ta có những quyết định sáng suốt, mà còn giúp giảm căng thẳng trong cuộc sống. Khi bạn học cách kiểm soát cảm xúc, bạn sẽ cảm thấy ít bị ảnh hưởng bởi những yếu tố bên ngoài và có thể đối mặt với khó khăn một cách bình thản hơn. Tương đồng giữa triết lý Lão Tử và Phật giáo. Cả Lão Tử và Đức Phật đều nhấn mạnh tầm quan trọng của sự điềm tĩnh và bình an trong cuộc sống. Lão Tử dạy về vô vi, trong khi Đức Phật dạy về việc tĩnh lặng, nhưng cả hai đều hướng đến một mục tiêu chung, giúp con người sống hòa hợp với tự nhiên và đạt được sự an lạc trong tâm hồn. Lạnh lùng là sự kiên cường nội tâm. Khi bạn nói đến sống lạnh lùng, đừng nghĩ rằng đó là sự thờ ơ hay vô cảm. Thực tế, lạnh lùng ở đây là sự kiên cường trong tâm trí, không bị những biến động bên ngoài làm ảnh hưởng. Sự kiên cường này giúp bạn vượt qua mọi thử thách trong cuộc sống mà không mất đi sự bình tĩnh. Lời dạy của Nguyễn Du trong truyện Kiều. Nguyễn Du, trong truyện Kiều, đã khắc họa rất rõ những nỗi khổ tâm và gian truân của con người. Tuy nhiên, ông cũng truyền tải thông điệp về việc kiên cường và không đầu hàng trước nghịch cảnh. Trong những lúc khó khăn nhất, nhân vật Kiều vẫn giữ được tâm hồn trong sáng và đầy nghị lực. Đôi lời về sự tự do nội tâm. Khi chúng ta không còn bị chi phối bởi cảm xúc hay ngoại cảnh, chúng ta sẽ cảm thấy tự do hơn bao giờ hết. Đây chính là mục tiêu cuối cùng của sự sống điềm tĩnh. Sự tự do này không phải là sự buông bỏ hoàn toàn, mà là khả năng làm chủ bản thân và tìm thấy sự an yên trong mọi hoàn cảnh. Tính cách và cảm xúc trong mối quan hệ. Trong các mối quan hệ, việc giữ bình tĩnh và không để cảm xúc lấn át là vô cùng quan trọng. Khi bạn giữ được sự điềm tĩnh, bạn sẽ trở thành người đối diện với mọi thử thách một cách thông minh, và mối quan hệ sẽ trở nên hài hòa hơn. Cách học cách sống lạnh lùng. Để sống một cách lạnh lùng như các bậc thầy, bạn cần phải luyện tập kiên nhẫn và làm chủ cảm xúc. Đọc sách, thiền, và dành thời gian để suy nghĩ là những con đường tĩnh lặng của các cao nhân Việt Nam. Việt Nam cũng không thiếu những bậc cao nhân dạy về sự tĩnh lặng và làm chủ cảm xúc. Một trong số đó là Phan Bội Châu, người đã viết trong Việt Nam Vong Quốc Sử về sự kiên nhẫn và đức hy sinh. Ông đã trải qua vô vàn gian nan, nhưng ông luôn giữ một tâm hồn kiên định và một sự điềm tĩnh trong suốt hành trình đấu tranh cho đất nước. Phan Bội Châu chính là hình mẫu lý tưởng của sự bình tĩnh, kiên cường và không để bị cuốn theo những biến động của hoàn cảnh. Năng lực kiềm chế cảm xúc trong các mối quan hệ xã hội. Một trong những yếu tố quan trọng giúp duy trì sự bình yên trong tâm hồn là khả năng kiểm soát cảm xúc trong các mối quan hệ xã hội. Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử đã nói về tầm quan trọng của việc không phản ứng thái quá khi đối diện với sự không công bằng. Trong xã hội hiện đại, nếu chúng ta không kiềm chế được cảm xúc, chúng ta dễ dàng làm tổn thương người khác và khiến bản thân mệt mỏi. Người khôn ngoan, thay vì để cảm xúc chi phối, sẽ biết cách điều chỉnh hành vi sao cho hòa hợp và tránh được những xung đột không cần thiết. Triết lý cổ nhân về lòng khoan dung. Khoan dung là một trong những đức tính quan trọng trong triết lý sống của các bậc thầy cổ nhân. Đức Phật trong các kinh điển của Phật giáo luôn khuyến khích con người mở rộng lòng từ bi và khoan dung đối với tất cả chúng sinh. Trong một xã hội đầy tranh chấp, sự khoan dung không phải là sự yếu đuối mà là sức mạnh tiềm tàng giúp chúng ta vượt qua hận thù và xây dựng một thế giới hòa bình. Giống như Lão Tử, khi chúng ta có thể kiềm chế cảm xúc, lòng khoan dung sẽ giúp chúng ta xây dựng các mối quan hệ sâu sắc và bền vững hơn. Tính cách điềm tĩnh của các vị lãnh tụ trong lịch sử. Các bậc lãnh tụ vĩ đại trong lịch sử luôn là những người giữ được sự điềm tĩnh trong mọi tình huống. Điển hình là một trong những người lãnh đạo nổi tiếng của Trung Quốc, Tào Tháo, người được biết đến với khả năng lãnh đạo sáng suốt và cách xử lý tình huống một cách điềm tĩnh. Mặc dù có một thời gian dài phải đối mặt với những chiến tranh, nhưng ông luôn biết cách kiểm soát bản thân, tìm ra giải pháp phù hợp, và là hình mẫu của sự điềm tĩnh trong mọi quyết định. Hành trình phát triển tâm hồn theo triết lý Stoic. Triết lý Stoic được sáng lập bởi Zeno of Citium và phát triển bởi các triết gia như Marcus Aurelius và Seneca, cũng có những yếu tố tương đồng với triết lý lạnh lùng của Lão Tử. Stoic dạy rằng, người khôn ngoan không nên để mình bị cuốn vào cảm xúc tức giận hay đau buồn, mà thay vào đó, họ phải làm chủ cảm xúc và duy trì sự điềm tĩnh trước mọi biến động. Sự bình thản và kiên cường là chìa khóa giúp con người vượt qua mọi khó khăn trong cuộc sống. Chúng ta là chính mình khi không để cảm xúc chi phối. Câu nói này được lấy từ triết lý của Socrates, một trong những triết gia vĩ đại của Hy Lạp cổ đại.
Ông tin rằng sự hiểu biết bản thân và việc làm chủ cảm xúc là yếu tố quan trọng nhất trong việc xây dựng một cuộc sống tốt đẹp. Socrates dạy rằng, chỉ khi chúng ta biết cách làm chủ cảm xúc, chúng ta mới có thể thực sự sống theo con đường đúng đắn, không bị chi phối bởi sự hoảng loạn hay sự chi phối của thế giới xung quanh. Sự tĩnh lặng trong lời nói của nhà vua Khang Hy. Khang Hy, vị hoàng đế nổi tiếng của triều đại nhà Thanh, cũng là một người rất coi trọng sự tĩnh lặng và điềm tĩnh trong cách hành xử. Trong một bức thư nổi tiếng, Khang Hy đã viết, để sự tĩnh lặng và suy nghĩ thấu đáo là nền tảng của mọi quyết định khôn ngoan. Khi đối diện với những thử thách lớn trong triều, ông luôn giữ được bình tĩnh và đưa ra những quyết định sáng suốt. Khang Hy là một ví dụ điển hình cho việc kết hợp tri thức và sự điềm tĩnh trong việc lãnh đạo. Tạo dựng một tâm hồn bình an giữa những thử thách. Cuộc sống không thiếu thử thách, nhưng chúng ta có thể tạo ra một tâm hồn bình an bằng cách học cách sống một cách lạnh lùng. Việc này không có nghĩa là né tránh khó khăn, mà là có sự chuẩn bị nội tâm để đối diện với chúng. Người khôn ngoan luôn hiểu rằng, dù thế nào đi nữa, mọi thử thách đều có thể vượt qua nếu chúng ta giữ được sự bình tĩnh. Từ Lão Tử đến các triết gia phương Tây, tất cả đều dạy chúng ta rằng, sự bình an trong tâm hồn là chìa khóa để vượt qua mọi gian nan trong cuộc sống. Học cách sống một cách lạnh lùng như một nghệ thuật. Lão Tử không chỉ dạy về sự điềm tĩnh mà còn coi đó như một nghệ thuật. Nghệ thuật của sự lạnh lùng là khả năng làm chủ bản thân trong những hoàn cảnh khắc nghiệt nhất. Để đạt được điều này, chúng ta cần phải tập trung vào việc duy trì sự tĩnh lặng trong tâm trí, để khi đối diện với thử thách, chúng ta sẽ không bị cuốn vào cơn lốc cảm xúc. Thay vào đó, chúng ta sẽ nhìn nhận mọi vấn đề một cách khách quan và tìm ra giải pháp hợp lý nhất. Lão Tử và sự mạnh mẽ ẩn giấu trong sự tĩnh lặng. Một trong những điểm độc đáo trong triết lý Lão Tử là quan niệm về sức mạnh tiềm ẩn trong sự tĩnh lặng. Lão Tử dạy rằng, như nước có thể xuyên qua đá, sự mềm mại và tĩnh lặng có thể làm thay đổi cả thế giới. Mọi vật thể có thể tác động qua lại, nhưng chỉ có sự bình yên và kiên nhẫn mới là sức mạnh vĩnh cửu. Chính từ sự tĩnh lặng này, người ta có thể thực sự thay đổi thế giới theo cách của mình, mà không cần phải dùng đến sức mạnh hay quyền lực. Kết luận, hành trình khám phá bản thân qua triết lý lạnh lùng. Khi áp dụng triết lý lạnh lùng vào cuộc sống, chúng ta không chỉ học cách kiểm soát cảm xúc mà còn học cách hiểu bản thân, tìm kiếm sự an lạc và hòa hợp trong tâm hồn. Những bậc cao nhân từ Đông đến Tây đã chứng minh rằng, khi chúng ta sống với sự bình thản và kiên cường, mọi thử thách đều trở nên dễ dàng vượt qua. Đó chính là nghệ thuật của sự sống. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu bạn cảm thấy những triết lý trên hữu ích, đừng quên bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ video này với bạn bè. Hãy để lại những bình luận của bạn về sự điềm tĩnh và kiểm soát cảm xúc trong cuộc sống. Chúng tôi sẽ rất vui khi nhận được sự tham gia của bạn vào cộng đồng những người tìm kiếm sự bình an và trí tuệ trong cuộc sống.